Trong Đấu La Đại Lục, nếu như thú vúc hồn chiếm tới 90% thì khí vúc hồn lại rất ít khi xuất hiện. Ngoài sự xuất hiện ít ỏi, khí vúc hồn còn cực kỳ khó tu luyện. Thế nhưng, một khi tu luyện thành công, khí vúc hồn có thể nói là mạnh hơn thú vúc hồn rất nhiều. Và ở video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm hiểu xem đâu là phong hào đấu la sở hữu khí vúc hồn mạnh nhất Đấu La Đại Lục nhé. Đầu tiên, ở vị trí top 6 theo mình chính là cây xà mâu trong tay xà mâu đấu la. Vì phong hào đấu la này làm việc dưới trướng của Bỉ Bí Đông, ông sở hữu cho mình hồn lực cao tới 92 cấp. Hơn nữa, xà mâu đấu la có vóc hồn vô cùng đặc biệt, thứ mà ông tu luyện một nửa là thú vúc hồn, một nửa là khí vúc hồn. Có thể nói, cây xà mâu trong tay ông cũng là một thứ vũ khí có sát thương vô cùng kinh khủng. Tuy là không sánh được với những khí vúc hồn cường đại nhất, thế nhưng sở hữu cây xà mâu này, ông cũng là một cường giả vô cùng mạnh mẽ. Tiếp theo, ở vị trí top 5 theo quan điểm của mình, đó chính là cây phá hồn thương trong tay Dương Vô Địch. Mặc dù người này chưa đột phá cảnh giới phong hào đấu la, thế nhưng uy áp của cây phá hồn thương trong tay Dương Vô Địch khiến ngay cả những phong hào đấu la dưới 94 cấp cũng phải nể phục. Chỉ cần có phá hồn thương trong tay, Dương Vô Địch cho dù trước mặt ông có là ai đi chăng nữa, trong đầu ông cũng chỉ có hai chữ cường công, đem toàn bộ tinh khí thần trong cơ thể dồn hết vào cây thương trong tay. Cũng bởi thế mà trong nhiều lần chiến đấu, Dương Vô Địch đã khiến xà mâu đấu la cùng thứ đồn đấu la phải liên tiếp bại lui. Tiếp theo, ở vị trí top 4 chúng ta phải kể tới thanh hải mâu trong tay hải mâu đấu la. Hải mâu đấu la chính là một trong 7 thủ hộ giả tại Hải Thần Đảo. Ông sở hữu vúc hồn nạp nô khắp mâu. Loại mâu này từ xa xưa là cự mâu chuyên để bắt cá dưới những lớp băng ở Bắc Cực. Về sau nhận được chúc phúc của Hải Thần, nó đã trở thành khí vúc hồn vô cùng hiếm thấy trong Hải Hồn Sư. Kỳ thực, sau khi sở hữu nó, sức mạnh của vị hải mâu đấu la này cực kỳ đáng sợ. Chính vì thế mà ông được xếp thứ 2 trên Hải Thần Đảo, chỉ sau Khải Long đấu la mà thôi. Vì phong hào đấu la này, thực lực quả thật là cường đại. Nếu như vận tất cả lực công kích vào trong thanh chiến mâu kia, khi nhân mâu hợp nhất, sau đó toàn lực thi triển, uy lực công kích bạo phát thực sự sẽ vô cùng kinh khủng. E rằng trên Hải Thần Đảo chỉ sợ ba tài Tây mới đủ sức ngăn cản. Xét trên phương diện khí vúc hồn, một thanh chiến mâu được thần chúc phúc uy lực chắc chắn phải hơn thanh xà mâu và phá hồn thương rồi đúng không các bạn? Tiếp theo ở vị trí top 3 là vúc hồn bản long côn của hai huynh đệ Thiên Quân Đấu La và Hàng Ma Đấu La. Hai người này là lục cung phụng và thức cung phụng của vúc hồn điện. Hai người bọn họ có hồn hoàn, hồn lực cùng vóc hồn giống nhau như đúc. Đặc biệt nhất vẫn là khí vúc hồn bản long côn trong tay họ, uy lực của nó là vô cùng kinh người. Có thể nói, nếu như để họ ngưng tụ hồn lực dồn hết vào một đòn công kích, chắc chắn sẽ tạo ra một sức mạnh cực kỳ kinh khủng. Mặc dù tác giả chưa miêu tả hết uy lực của thanh bản long côn trong tay bọn họ, thế nhưng việc hai người này có thể tu luyện tới 96 cấp thì khí vúc hồn trên tay bọn họ tất nhiên sẽ không bình thường một chút nào. Nếu như vóc hồn phẩm chất thấp, hồn sư sẽ không thể nào tu luyện tới cảnh giới này được, đúng không các bạn? Và tiếp theo, ở vị trí top 2, chắc chắn chúng ta không thể không kể tới thất sắc kiếm trong tay kiếm đấu la Trần Tâm rồi đúng không các bạn? Hồn lực đỉnh phong của kiếm đấu la là 97 cấp, vóc hồn thất sắc kiếm kệ cường công. Có thể nói, vóc hồn của ông cũng là một trong những khí vúc hồn mạnh nhất Đấu La Đại Lục. Ngoài ra, vóc hồn thất sắc kiếm còn được phụ ra thêm thất sắc lĩnh vực cũng vô cùng cường đại. Bên cạnh đó, ông còn nắm trong tay thất sắc kiếm pháp vô cùng ảo diệu, khiến không ít đối thủ phải dây chừng. Càng đặc biệt hơn, sau khi cụt mất một cánh tay, với sự lĩnh ngộ với kiếm pháp, kiếm đấu la đã ngộ ra rất nhiều điều, biến uy lực của thất sắc kiếm trong tay trở nên vô thanh vô tức, bên trong nó chỉ có một chữ sát mà thôi. Nếu như so sánh phẩm chất võ hồn, chỉ riêng việc hai cha con kiếm đấu la đều tu luyện tới cảnh giới phong hào đấu la 97 cấp đã đủ để chứng minh thất sắc kiếm là một khí vúc hồn vô cùng cao cấp. Bởi vậy, nếu so sánh với những khí vúc hồn ở trên, thất sắc kiếm vẫn có chút nhỉnh hơn. Và cuối cùng, ở vị trí top 1, tất nhiên không ai có thể qua nổi đệ nhất khí vúc hồn Hạo Thiên Chùy trong tay của Đường Thần, Đường Hạo, Đường Tam và Đường Khiếu. Nói đến Hạo Thiên Chùy, có lẽ nó cũng không còn xa lạ với chúng ta rồi đúng không các bạn? Sau khi Đường Thần đem khí vúc hồn này tu luyện tới 99 cấp, nó đã trở thành nỗi ám ảnh của hồn sư trên toàn đại lục. Xét đến phẩm giai của vúc hồn, có thể nói đây chính là khí vúc hồn cao cấp nhất trên toàn đại lục. Hơn nữa, nó còn có tác dụng khắc chế với những loại khí vúc hồn khác. Bởi vậy, dù cho những khí vúc hồn khác có mạnh mẽ tới đâu, Hạo Thiên Chùy vẫn có thể áp chế được. Mặc dù khí vúc hồn khó tu luyện, thế nhưng một khi sở hữu khí vúc hồn cao cấp như Hạo Thiên Chùy, việc đột phá cảnh giới phong hào đấu la chỉ còn chờ đợi sự lĩnh ngộ nữa mà thôi. Và cũng chính bởi sự cường đại của Hạo Thiên Chùy, hàng vạn năm về sau trên đại lục, phàm là những người sở hữu khí vúc hồn danh bất hư truyền này, sức mạnh cũng đều tuyệt đối kinh khủng.